Hello everyone, welcome to watch my channel. I am Sơn and I'm recording this video because I want to share my experience learning English with ChatGPT and ELSA Speak. So let's see how it goes. Chào các bạn, chào mừng tới với kênh của mình. Mình tên là Sơn và mình ghi lại video này vì muốn chia sẻ kinh nghiệm học tiếng Anh với ChatGPT và ELSA Speak. Vậy thì hãy xem nó diễn ra như thế nào nhé. Okay. Yesterday I learned two difficult level of practice grammar and flexible. I don't know, linh hoạt. But the important is speaking. So I don't stick with this exercise too much. I need to change topic to speak more and more. So I changed. Today I continue to learn question 3. Have you ever changed your daily routine? Okay. Yes, I have. During the pandemic, I started working from home, so I had to adjust my routine. I woke up later and took more breaks throughout the day. It was difficult at first, but I eventually got used to it. Okay. Phân tích và giải chi tiết các thành phần có trong đoạn tiếng Anh trên. Đặc biệt phần từ vựng hay là giảng giải và phân tích chi tiết nó khác nhau không ta? Phân tích là mới giảng giải chứ giảng giải và phân tích hiểu không? Chắc chắn rồi. Chúng ta sẽ phân tích kỹ câu trả lời này theo các khía cạnh sau. Toàn bộ câu trả lời Yes, I have. During the pandemic, I started working from home, so I had to adjust my routine. I woke up later and took more breaks throughout the day. It was difficult at first, but I eventually got used to it. Phân tích từng câu. 1. Yes, I have. Yes, trạng từ trả lời khẳng định. I chủ ngữ. Have, trợ động từ dùng trong thì hiện tại Yes, hoàn I thành. have. Dùng để nói về kinh nghiệm trong quá khứ. Ý nghĩa. Vâng, tôi đã từng thay đổi. Đây là câu trả lời ngắn cho câu hỏi. Have you ever changed your daily routine? During the pandemic, I started working from home, so I had to adjust my routine. During the pandemic, I Cấu started trúc working chính. from home, so I had During to the pandemic, adjust my... cụm giới từ chỉ thời gian. I started working from home, mệnh đề chính, so I had to adjust my routine, mệnh đề kết quả. Phân tích thành phần. During, giới từ. The pandemic, chỉ đại dịch. Y chủ ngữ. Started, động từ quá khứ. Working from home, cụm động từ dạng vi anh, làm tân ngữ cho started. So liên từ chỉ kết quả. Had to, modal verb quá khứ của have to diễn đạt sự bắt buộc. Adjust, động từ điều chỉnh. My routine, cụm danh từ, thói quen hàng ngày của tôi. Chunking. During the pandemic, I started working from home, so I had to adjust my routine.
Tăng giọng ở cụm đầu tiên để giới thiệu bối cảnh. Hạ giọng ở mệnh đề kết quả để kết thúc thông tin. Pandemic, started, working, adjust là từ quan trọng truyền tải thông tin chính. I woke up later and took more breaks throughout the day. Cấu trúc, câu ghép với hai hành động cùng thì quá khứ đơn. Phân tích thành phần. Y, chủ ngữ. Woke up, động từ, quá khứ của wake up. Trạng từ chỉ từ kết nối. Took, động từ, quá khứ của breaks. Cụm danh từ nhiều lần nghỉ ngơi hơn. Throughout the day, trạng ngữ chỉ thời gian suốt cả ngày. Chunking, I woke up later and took more breaks throughout the day. Lên giọng ở phần đầu để tiếp tục chuỗi thông tin, hạ giọng ở phần cuối để kết thúc ý. Woke up, later, more breaks, giúp nhấn mạnh thay đổi rõ ràng trong thói quen. Vor, it was difficult at first, but I eventually got used to it. Phân tích thành phần. It, đại từ chỉ tình huống, việc thay đổi thói quen, động từ to be, quá khứ. Difficult, tính từ khó khăn, at first, trạng từ lúc đầu. But, liên từ chỉ sự đối lập. E, chủ ngữ. Eventually, trạng cuối cùng thì got used to it, cụm cố định, quen với điều đó. Chunking, it was difficult at first, but I eventually got used to it. Intonation, lên giọng ở phần đầu để thể hiện chuyện trở ngại, xuống giọng ở phần sau để kết thúc bằng sự thích nghi. Stress, difficult, at first, eventually, got used thể hiện sự phát triển từ khó khăn đến thích nghi. Tóm tắt các điểm ngữ pháp and từ vựng. Giải thích. Thì present perfect, past simple. Diễn tả kinh nghiệm và hành động trong quá khứ. Liên tử, so but, dùng để nối các mệnh đề và biểu thị quan hệ nguyên nhân kết quả, đối lập. Giới từ during, at, dùng trong cụm giới từ chỉ thời gian. Modal verb quá khứ, had to, diễn tả nghĩa vụ trong quá khứ. Get used to, dùng để chỉ quá trình làm quen với điều gì đó. Nếu bạn muốn, mình có thể đưa ra phần luyện tập nhỏ dựa trên phân tích này để bạn áp dụng. Bạn có muốn thử không? Tôi bài tập rèn luyện sự thành thạo và linh hoạt dựa vào các thành phần trong đoạn văn và tập trung vào ngữ pháp và từ vựng. Phân độ khó từ 1 tới 4. Bắt đầu bài tập ở mức độ 1. Okay, have you ever changed your daily routine? Bạn có bao giờ thay đổi cái lịch trình cái thói quen hàng ngày của bạn không? Yes, I have. Tôi đã từng. During the pandemic, mà trong suốt lúc đại dịch trong thời kỳ đại dịch, I start working from home. Tôi đã bắt đầu làm việc ở nhà. So I had to adjust my routine. Vì vậy tôi đã phải thay đổi cái thói quen của tôi. I woke up later. Tôi thức dậy trễ hơn and took more breaks throughout the day. Và cái khoảng nghỉ, có nhiều khoảng nghỉ hơn và nghỉ nhiều hơn trong suốt cả ngày. It was difficult at first. Nó rất là khó ban đầu. But I eventually got used to it. Nhưng cuối cùng tôi cũng quen với nó. Tôi thay đổi trong thời kỳ đại dịch, bắt đầu làm việc tại nhà. Vì vậy tôi phải điều chỉnh lại thói quen của mình. Adjust, điều chỉnh. Later, lần nghỉ giải lao nhiều hơn. Took more breaks, nghỉ giải lao nhiều hơn trong suốt trong ngày.
It's gonna difficult at first, nhưng sau đó tôi đã quen với điều đó. Sao tự nhiên muốn bệnh rồi. Have you ever changed? Have you ever changed your daily routine? Have you ever changed your daily routine? Have you ever changed your daily routine? Yes, I have. During the pandemic, I started working. I started working from home. I started working from home, so I had to adjust my routine. I started working from home, so so I started working. I started work during the pandemic. I started working from home, so I had to adjust my routine. I woke up later and uh, I woke up later and took a break throughout the day. Um, and took more breaks throughout the day. It was difficult at first. It was difficult at first, but I eventually used to it. I eventually got used to it. Okay, I have. Do you ever have changed your daily routine? Have you ever? Have you ever changed your daily routine? Yes, I have. During the pandemic, um, I started working from home. So I had to adjust my daily routine. So I had to adjust my daily routine. Is I I woke up later and um, took more breaks throughout the day. It was difficult. This was difficult at first, but I eventually used to it. Got used to it. But I eventually got used to it. Have you ever changed? Have you ever changed your daily? Have you ever changed your daily routine? Bạn có bao giờ thay đổi cái thói quen thường ngày của mình không? Yes, I have. Có, tôi đã từng. Um, I started working during the pandemic. I started working from home and I had to adjust my routine. Trong suốt thời kỳ đại dịch, tôi bắt đầu làm việc ở nhà và tôi phải thay đổi. Tôi đã phải thay đổi cái thói quen của mình. I had to adjust my routine. I woke up later and I woke up later and took more breaks throughout the day. Tôi dậy trễ hơn và nghỉ nghỉ nhiều hơn trong ngày và nghỉ ngơi nhiều hơn trong ngày. It was difficult at first, but I eventually got used to it. Ban đầu thì nó khó nhưng nhưng sau đó tôi đã quen với điều đó. Ok, Luyện nói trước nào. Yes, I have. During the pandemic, I started working from home, so I had to adjust my routine. I woke up later and took more breaks throughout the day. It was difficult at first, but I eventually got used to it. Ở đây có nhiều từ dễ hơn. Nói cái đúng liền. Ok.
Yes, I have. During the pandemic, I started working from home, so I had to adjust my routine. I woke up later and took more rest throughout the day. It was difficult at first, but I eventually got used to it. Okay. Have trợ động từ. Okay. Yes, I have trả lời cái chủ ngữ trợ động từ làm gì mới nói về kinh nghiệm quá khứ. Vâng, đổi từng thay đổi. During the pandemic, I started working from home. Cụm during pandemic là cụm giới từ chỉ thời gian. I started working from home, mình là chính. So I had to adjust my routine, mình là kết quả. During giới từ the pandemic, giải từ danh từ. Started động từ quá khứ. Working from home, cụm động từ dạng suy riêng. Làm tân ngữ cho started. Cụm cụm động từ dạng vi riêng. So liên từ cho kết quả. Had to modal verb của quá khứ. Quá khứ will have to diễn tả sự bắt buộc. I have to do this. I had to adjust my routine. Okay. Changing. During the pandemic, I started working from home, so I had to adjust my routine. Intonation. Giọng nó có giới thiệu bối cảnh. During the pandemic. During the pandemic, I started working from home, so I had to adjust my routine. I woke up later and took more breaks throughout the day. Cấu trúc. Câu ghép với hành động cùng thì quá khứ đơn. And took more breaks. Cụm danh từ more breaks, nhiều lần nghỉ ngơi. Để thời gian suốt cả ngày. Throughout the day, suốt cả ngày. Nghỉ giải lao nhiều hơn. Tôi dậy muộn và nghỉ giải lao nhiều hơn trong suốt cả ngày. Throughout the day. It was difficult at first. First. Trạng từ thì khó khăn. Tính từ. But. Liên từ chỉ khẩu lập. I eventually. I got used to it. Cụm cố định. Tuyệt vời! Dưới đây là bài tập luyện tập mức độ 1, giúp bạn rèn luyện ngữ pháp, từ vựng và cấu trúc câu dựa trên đoạn văn bạn đã học. Bài tập luyện tập mức 1 cơ bản. Mục tiêu: nhận diện và sử dụng đúng thì quá khứ đơn hiện tại hoàn thành. Sử dụng đúng giới từ và cụm từ chỉ thời gian. Luyện cấu trúc câu đơn và câu ghép đơn giản. Phần A, điền từ còn thiếu, ngữ pháp và từ vựng. Hoàn thành các câu sau với từ đúng. 1. During the pandemic, I start working from home. 2. I had to avoid admit my daily routine. It was easy, difficult, early, at first, for I woken up later than usual. I eventually got used to it. 6. I have never always changed my routine before. 7. I took more breaks the day. Phần B, chuyển câu, thì quá khứ đơn hiện tại hoàn thành. Chuyển các câu sau sang thì được yêu cầu. 3. I started learning English last year. I have, past simple. I have visited Hanoi twice. Phần C, viết lại câu, sử dụng từ gợi ý. Viết lại câu sử dụng gợi ý trong ngoặc. 10. It was hard to get used to working from home, but eventually, 11. I changed my daily routine because pandemic.
12. I took more breaks, so felt more relaxed. Gợi ý các chấm điểm. Mỗi câu đúng, 1 điểm, 12 điểm. Sau khi bạn làm xong, mình sẽ sửa lỗi nếu có, giải thích chi tiết tại sao đúng sai. Và nếu bạn đạt từ 10 điểm trở lên, mình sẽ đưa bạn sang mức độ 2. Bạn hãy làm bài rồi gửi lại đáp án nhé. Mình sẽ sửa cẩn thận từng câu. I have started learning English before. Past simple, I have visited Hanoi twice. I visited Hanoi last year. Đâu phải next year. Last year. Nếu mà quá khứ đơn mới dùng năm ngoái, tôi đang đi viếng thăm Hà Nội 2 lần. Vậy đi. I was hard to get used to working from home. Nó là khó khi để có một thói quen làm việc ở nhà. Sử dụng từ ngữ trong ngoặc. But eventually. Sử dụng 1 hay 2 từ đó. Nói but eventually. It was hard to get. It's hard to work from home, but I got used to it. 11. I changed my daily routine. Vậy phải dùng eventually nữa hả? But I eventually. It was hard. It was hard to work from home, but I eventually got used to it. Okay. Because of pandemic. I changed my daily routine. So I took more breaks, so feel more relaxed. I took more break, so I felt more relaxed.
Mm-hmm. Because of the pandemic. Rất tốt. Bạn đã làm khá tốt ở mức độ 1. Bây giờ mình sẽ chấm điểm từng câu, sửa lỗi nếu có, và giải thích rõ ràng để bạn hiểu cách dùng ngữ pháp và từ vựng nhé. Phần A, điền từ còn thiếu. 1. Started, quá khứ đơn. Đúng. Điểm 1. 2. Adjust, sau had to là động từ nguyên thể. Đúng. 3. Difficult, it was edge. Đúng. Đúng. Woke, quá khứ của wake là woke. Đúng. Điểm 1. 5. Get used to something là cụm cố định. Đúng. Điểm 6. Ever, have you đúng với kinh nghiệm. Điểm 7. Throughout, throughout the day, suốt cả ngày. Đúng cụm từ. Phần A tổng 77 điểm. Phần B chuyển câu. Sai, bạn viết I have started learning English before. Sửa, before không dùng đúng trong câu này. Nếu bạn muốn nói, tôi đã bắt đầu học tiếng Anh từ năm ngoái, tức là trải nghiệm kéo dài đến hiện tại. Câu đúng là I have been learning English since last year. Hoặc I started learning English last year. Simple nếu hành động đã hoàn tất. Vì yêu cầu là chuyển sang present perfect, câu đúng nên là câu bạn viết chưa hợp lý với before. Điểm hớ. 9. I visited Hanoi last year. Đúng, dùng thì quá khứ đơn vì có last year. Điểm phần B tổng, 1-2 điểm. Phần C, viết lại câu. 10. It was hard to work from home, but I eventually got used to it. Cấu trúc đúng, từ vựng đúng. Điểm 1. Bạn viết, because of pandemic, I changed my daily routine. Sửa, thiếu mạo từ the pandemic. Because of the pandemic, I changed my daily routine. Gợi ý thêm, bạn cũng có thể dùng because. Prompt mệnh đề. Because the pandemic happened, I changed. Điểm 0,5, 12. I took more breaks so I felt more relaxed. Rất tự nhiên và đúng ngữ pháp. Phần C tổng 2,5 tới 3 điểm. Tổng kết. Phần điểm tối đa, điểm đạt. E 7, 7. B 2, 1. C 3, 2,5. Tổng 12, 10,5. Bạn đã đạt 10,5 tới 12 điểm. Rất tốt. Bạn hoàn toàn đủ điều kiện để lên mức độ 2. Bạn có muốn tiếp tục luyện mức độ 2 với bài tập khó hơn một chút, tập trung vào câu ghép, liên từ và cấu trúc phức tạp hơn không? Tuyệt vời! Dưới đây là bài tập mức độ 2, giúp bạn nâng cao kỹ năng sử dụng câu ghép, mệnh đề trạng ngữ, liên từ thì phức tạp hơn và tăng sự linh hoạt khi nói viết về thay đổi thói quen. Bài tập luyện tập mức 2. Mục tiêu, kết hợp câu bằng liên từ phù hợp although, even though, so that. Sử dụng linh hoạt thì quá khứ đơn và hiện tại hoàn thành. Viết lại câu có cùng nghĩa với cấu trúc khác. Phần A, chọn liên từ đúng. Chọn từ thích hợp trong ngoặc để hoàn thành câu. Although, because, so that, even though. 1. I kept working from home. It was difficult to concentrate. 2. I changed my routine. I could stay healthy during the lockdown. 3. I had more free time. I still felt anxious. 4. I slept more during the day. I was more productive at night. Phần B, viết lại câu, different structure. Viết lại các câu sau với cấu trúc khác nhưng vẫn giữ nghĩa. I got used to working from home. It took a few weeks. It took a few weeks. 6. I had to adjust my routine because I started working remotely. Since to working from home. Say, although I was not a morning person, I woke up early every day. I woke up early every day. How did it feel? Phần C, viết đoạn văn ngắn, 4-5 câu. Viết một đoạn văn ngắn để trả lời câu hỏi. Have you ever had to change your routine again after the pandemic? How did it feel? Yêu cầu đúng ít nhất một liên từ phụ thuộc, although, because, even though. Đúng hi, present perfect. Cố gắng sử dụng cấu trúc tự nhiên. Cách chấm. Mỗi câu đúng. 1 điểm.
Đoạn văn, tối đa 3 điểm. Ngữ pháp 1E, từ vựng logic and sự tự nhiên 1E. Tổng điểm, 10 điểm. Bạn hãy làm bài rồi gửi lại. Mình sẽ sửa kỹ lưỡng và nếu đạt từ 8 điểm trở lên, mình sẽ đưa bạn sang mức độ 3. Chúc bạn làm bài thật tốt nhé! Bên đầu đi. I slept more during the day so that I was more productive at night. I changed my routine because I could stay housed, so that I could stay healthy during. Tôi thay đổi lịch trình bởi vì tôi có thể giữ cho nên vì vậy nên tôi có thể không có cái nào sử dụng because đâu có chút khác bao nhiêu nghĩa. I got used to work. Chút khác bao nhiêu. I got used to working from home. I took a few weeks. This took a few weeks. It took a few weeks. Nên nó tốn khi tôi quen cái việc làm ở nhà. It took a few weeks to cho đến khi while when I got used to working from home. I had to adjust my routine because I started working remotely. Since I started working remotely, I had to adjust my routine. 7. Although I was not a morning person, I woke up early every day. Mặc dù tôi không phải là một người làm việc buổi sáng, một người làm việc buổi sáng. I woke up early every day. Even though I was not a morning person. Các bạn nhấn 4 câu trả lời câu hỏi. Have you ever changed your routine again after a pandemic? How did you feel? C.
Yes, I have. After the pandemic, I had to adjust uh, the government, the government, the government đã has unlocked đã không lockdown nữa. Hasn't lockdown anymore. So I had to change the adjust my routine again. I so that uh, I didn't working work. I'm not working. I wasn't working. I was working from and again although my boss allow me to work from home, but I choose choose to choose verb 2 của choose là gì ta? Choose to work in the office.
choose work in the office, and because is working in the office helps me uh, communicate with um, đồng nghiệp là cái gì ta? College. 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 College chúng ta. College. That's a great way to reduce stress. That's a great way to reduce stress. Rất tốt. Bạn đã hoàn thành bài tập mức độ 2 và dưới đây là phần chấm điểm chi tiết giải thích để bạn hiểu sâu hơn cách dùng ngữ pháp và từ vựng trong từng câu nhé. Phần A, chọn liên từ đúng 4 câu. 1. I kept working from home even though it was difficult to concentrate. Đúng, even though thể hiện sự tương phản. Điểm 1. 2. I changed my routine so that I could stay healthy during the lockdown. Đúng, so that, dùng để nói mục đích. Điểm 1. 3. Although I had more free time, I still felt anxious. Đúng, thể hiện mâu thuẫn giữa có thời gian rảnh và vẫn lo lắng. Điểm 4. I slept more during the day so that I was more productive at night. Chưa hợp lý lắm, ở đây nên dùng because hoặc so, diễn tả kết quả thì tự nhiên hơn. Sửa, I slept more during the day, I was more productive at night. Điểm 0. Phần A tổng 3 morpher điểm. Phần B, viết lại cả câu. 5. Bạn viết, It took a few weeks when I got used to working from home. Sai ngữ pháp, không dùng when sau it took a few weeks. Sửa, It took a few weeks for me to get used to working from home. 6. Bạn viết, Since I started working remotely, I had to adjust my routine. Cấu trúc đúng và nghĩa đúng. Có thể dùng thêm have had to để dùng hiện tại hoàn thành nếu nhấn mạnh sự ảnh hưởng đến hiện tại. Nhưng với had to thì vẫn ổn. 7. I woke up early every day, even though I was not a morning person. Đúng và tự nhiên. Phần B tổng 2-3 điểm. Phần C, viết đoạn văn ngắn, tôi đa 3 điểm. Bạn viết, Yes, I have. After the pandemic, the government hasn't locked down, so that I had to adjust my routine again. Although my boss allowed me to work from home, but I choose to work in the office. Because working in the office helps me communicate with my colleague, that's a great way to reduce stress. Phân tích chi tiết, ngữ pháp 0.11, hasn't locked down, sai thì và cấu trúc. Phải là the government didn't impose a lockdown, hoặc there was no lockdown. Although but không dùng cả hai cùng lúc. Chỉ dùng although hoặc but. Colleague nên để số nhiều colleagues. Câu cuối khá rối. Because that's cần viết lại rõ hơn. Sự gợi ý, yes, I have. After the pandemic, there was no lockdown,
so I had to adjust my routine again. Although my boss allowed me to work from home, I chose to work in the office. Working in the office helps me communicate with my colleagues, which is a great way to reduce stress. Tư vấn. 1. Bạn dùng được các từ như lockdown, routine, adjust, colleagues, reduce stress. Rất tốt, tính logic, and tự nhiên. 0,5-1. Câu văn truyền tải được ý, nhưng cần sửa lại mới rõ ràng và trôi chảy. Phần C tổng, 2-3 điểm. Tổng kết. Phần điểm tối đa, điểm đạt, điểm 3. A, 4, 3, B, 3, 2, C, 3, 2, 10. Tổng đánh giá em gợi ý, bạn gần đạt mức lên trình độ 3 rồi. Cần chú ý, tránh dùng although, but, cùng lúc, sử dụng thì đúng, lockdown, dùng quá khứ đơn, không phải hiện tại hoàn thành. Câu dài nên chia thành 2 câu đơn để rõ ràng hơn. Bạn có muốn làm lại đoạn văn phần C để cố gắng đạt đủ điểm lên mức 3 không? Hoặc nếu bạn muốn, mình sẽ cho bạn bài luyện mức 2/5. Yes, I Dạng luyện have. kỹ thêm trước khi lên mức 3. After the pandemic, there was no lockdown. There was no lockdown, so I had to adjust my routine again. Although my boss allowed me to work from home, I chose to work in the office. Working in the office helps me communicate with with my colleagues, which is a great way to reduce stress. There was no lockdown. There was no lockdown. So I had to adjust my routine. Again. Although my boss allowed me to work from home, I chose to work. I chose to work in the office. Working in the office helps me communicate with my college, which is a great way to reduce stress. Which is the great way to reduce stress. Yes, I have. After the pandemic, there was no lockdown, so I had to adjust my routine again. Although my boss allowed me to work from home, I chose to work. I chose to work. I chose to work in the office. Working in the office helps me communicate with my colleagues, which is a great way to reduce stress. It is a great way to reduce stress. Hay đó. Tuyệt. Rất vui khi bạn thấy hứng thú. Vậy chúng ta sẽ tiếp tục với bài luyện mức 2/5. Đây là bước trung gian để bạn chuẩn bị thật tốt trước khi bước vào mức 3, nơi bạn sẽ luyện dùng ngữ pháp nâng cao hơn như câu điều kiện, mệnh đề quan hệ hay biến thể của thì quá khứ. Bài tập luyện tập mức 2/5, nâng cao vừa phải. Mục tiêu, dùng đúng thì past simple, present perfect, viết lại câu linh hoạt với liên tử và cấu trúc khác. Phát triển đoạn văn có tính liên kết chặt chẽ hơn. Phần A, viết lại câu linh hoạt. Viết lại các câu sau với nghĩa tương đương, dùng gợi ý. 1. I changed my routine because I started working from home. I started working from home. 2. It was hard to adjust at first, but I eventually got used to it.
Although, mình xỉn. 3. I've taken more breaks lately because I feel more tired. I feel more tired. So, phần B. Phần B. Viết đoạn văn ngắn có tính liên kết. D. Describe a time when your daily routine changed significantly. Yêu cầu. Dùng ít nhất một liên từ phụ thuộc because, since, even though. Dùng đúng ít nhất, hai thì. Present perfect, past. Viết câu mở bài, thân bài và kết luận rõ ràng. Khi bạn hoàn thành bài này, mình sẽ chấm điểm kỹ càng, sửa lỗi chi tiết. Nếu đủ điểm, bạn sẽ được lên mức 3. Sẵn sàng chưa? Bạn có thể bắt đầu làm luôn nhé. Tôi dàn ý hình B là để viết là dùng B vì tôi còn yếu phần viết đoạn văn. Okay, I changed my routine because I started working from home. I started working from home. I started working from home. So that I changed I had to change my routine too. It was hard to adjust at first, but I eventually got used to it. Although it was hard to adjust at first, I eventually got used to it. Three, I've taken more breaks lately because I feel more tired. So I've taken more breaks lately. Viết lại bằng ngắn. Friday changed. B. Tuyệt vời. Dưới đây là dàn diễn đơn giản rõ ràng cho phần B. Viết đoạn văn ngắn 5-6 câu giúp bạn dễ dàng xây dựng đoạn văn theo đúng yêu cầu nhé. Dàn ý đoạn văn. Describe a time when your daily routine changed significantly. 1. Câu mở đầu. Mục đích. Giới thiệu thời điểm bạn thay đổi thói quen hàng ngày. Gợi ý. My daily routine changed a lot when I had to adjust my routine because. Ví dụ. My daily routine changed a lot when I started working from home during the pandemic. Câu lý do, reason for the change. Mục đích, giải thích tại sao bạn phải thay đổi. Gợi ý, because of, I had since I couldn't, I needed to. Since I couldn't go to the office, I needed to create a new schedule at home. Đã, câu mô tả thay đổi cụ thể. Mục đích, nêu rõ bạn thay đổi điều gì trong thói quen. Gợi ý, I started VIing, I stopped VIing, I began to. Ví dụ, I started waking up later and taking more breaks throughout the day. 4. Câu cảm xúc ban đầu, nói về khó khăn, mục đích, chia sẻ cảm nhận lúc đầu. Gợi ý, at first, it was, although it was, I. Ví dụ, although it was difficult to focus at first, I tried to stay productive.
5. Câu thích nghi. Nói về việc bạn đã quen chưa? Mục đích, bạn đã quen với thay đổi chưa? Gợi ý, eventually I got used to. After a while I... Ví dụ, eventually I got used to the new routine and felt more comfortable. 6. Câu kết luận, sentence, tùy chọn. Mục đích, kết thúc bằng cảm nghĩ hoặc đánh giá. Gợi ý, looking back, I think it was a big change, but... Ví dụ, it was a big change, but it helped me become more flexible. Tổng độ dài gợi ý, 56 câu. Bạn có thể bắt đầu viết đoạn văn dựa trên dàn ý này và mình sẽ chấm, sửa và giúp bạn cải thiện từng chút nhé. Bạn sẵn sàng viết chưa? Ok. Ừm, Bạn có thể cho tôi gợi ý thêm từ vựng được không để tôi sử dụng khi viết đi từ vựng tôi còn yếu. Tuyệt vời! Dưới đây là gợi ý từ vựng theo từng phần của đoạn văn, giúp bạn dễ dàng lựa chọn và viết linh hoạt hơn. Các từ vựng được chia theo cụm từ, mẫu câu và từ loại thường dùng, rất phù hợp với trình độ hiện tại của bạn. Từ vựng gợi ý theo dàn ý. 1. Câu mở đầu, nói về sự thay đổi. Cụm từ, mẫu câu, my daily routine changed when I had to adjust my routine because there was a big change in my daily life. I experienced a major shift in my schedule. Từ vựng hữu ích, nghĩa, daily routine, thói quen hàng ngày. Adjust, thay đổi, điều chỉnh. Suddenly, đột ngột. Due to, bởi vì. Because, bởi vì. 2. Câu lý do, giải thích vì sao thay đổi. Cụm từ mẫu câu, because of the pandemic, I had to. Since I started working from home, I couldn't go to, so I. Nghĩa pandemic, lockdown, đại dịch phong tỏa, remote work, work from home, làm việc transport, phương tiện công cộng, office closure, văn phòng đóng cửa. 3. Câu mô tả thay đổi cụ thể. Cụm từ mẫu câu, I started waking up, I stopped commuting, I began to take more breaks. Từ cụm, wake up late early, dậy muộn sớm, take breaks. Nghỉ giải lao, work longer hours, làm việc nhiều giờ hơn, have more free time, có nhiều thời gian rảnh. Câu cảm xúc ban đầu, nói về khó khăn. Cụm từ mẫu câu, at first it was difficult to, I found it hard to, although it was strange at first. Từ vựng hữu ích, difficult, challenging, khó khăn, feel stressed, confused, cảm thấy căng thẳng, bối rối, stay focused, giữ tập trung, lose motivation, mất động lực. 5. Câu thích nghi, nói về việc quen dần. Cụm từ mẫu câu, eventually I got used to. After a few weeks I felt it became normal for me too. Từ vựng hữu ích, nghĩa get used to, doing something, quen với việc gì. Feel more relaxed, cảm thấy thư giãn hơn. Adapt to change, thích nghi với thay đổi. Comfortable, easier, thoải mái, dễ dàng hơn. Câu kết luận, nếu cảm nghĩ, cụm từ mẫu câu, looking back, I think it was a good change. It helped me grow, become more flexible. It was difficult, but I learned a lot. Từ vựng hữu ích, positive change, sự thay đổi tích cực, learn from experience, học hỏi từ trải nghiệm. Improve my habits, cải thiện thói quen, reduce stress, giảm căng thẳng. Bây giờ bạn có thể dùng dàn ý từ vựng này để viết đoạn văn đầu tiên của mình. Khi bạn viết xong, mình sẽ sửa kỹ từng câu cho bạn. Bạn muốn bắt đầu viết luôn không? Ok, câu mở đầu nó là sự thay đổi.
có một cái thời gian các bài học hay quá mất hết trơn rồi. Vì lại want I started working from home, so that I had to change my routine, although this was hard to adjust at first. I eventually got used to it. 3. I feel more tired, so I've taken more breaks lately. 4. Despite a time when your daily routine changed significantly. Despite time when your daily routine changed significantly. Yeah. Câu mở đầu nó sẽ thay đổi. My daily routine changed when I had to adjust my routine because there was a big change in my daily life. Experience major shift in my schedule. There was a big change in my daily life. When I try to learn English, okay. Okay, lý do. Since I started thinking about English, I didn't know why I learned English so many times, but I couldn't use it. Okay. Thay đổi. So I started waking up
early to learn English. Wake up early and took about 1 hour to learn English. On morning. It was difficult to have a routine at first, but I eventually used to it. Got what eventually got used to this technique. Rất long. Looking back, I think this was good. Was a good change for me because although it just it was a small change, but I just a small change, but the small change give me a positive change in my life. Cảm ơn bạn đã viết đoạn văn. Bạn đang làm rất tốt đấy. Ý tưởng rõ ràng, mạch văn hợp lý.
Bây giờ mình sẽ 1. Chấm điểm đoạn văn theo thang điểm Task 2 tiêu chí cơ bản ở mức đơn giản. Sửa lỗi và viết lại đoạn văn theo cách mạch lạc hơn. Giải thích từng điểm ngữ pháp vốn từ sai hoặc cần cải thiện. Đánh giá nhanh, mức cơ bản, tiêu chí nhận xét, task response, trả lời đề bài. Đúng yêu cầu, nói rõ về thời điểm thay đổi. Coherence and cohesion, có mạch ý nhưng kết nối còn vụng. Ví dụ, lexical resource. Dùng được nhiều từ chủ đề. Change, routine positive, cần nâng cấp từ vựng một chút. Goal range and accuracy, có lỗi ngữ pháp về thì mạo từ, danh từ đếm được mà không đếm được. Tổng điểm tham khảo khoảng 5.0 ở mức band IELTS có tiềm năng lên 6 pinto nếu sửa tốt. Phiên bản đã súa, mình giữ phong cách của bạn, chỉ sửa ngữ pháp và từ vựng. There was a big change in my daily life when I started learning English. Since I started thinking about English, I didn't know why I had learned it so many times, but still couldn't use it. So I started waking up early and spent about 1 hour learning English in the morning. It was difficult to follow a routine at first, but I eventually got used to it. Looking back, I think it was a good change for me. Although it was just a small change, it brought a positive effect to my life. Phân tích từng câu giải thích ngữ pháp có gốc, lỗi giải thích, sửa lại. I started live. Live là động từ. Danh từ là life. I tried to learn. Try ở hiện tại, mâu thuẫn there was quá khứ. I started learning. I didn't know why I learned English so many times. Learn chưa chia đúng thì nên dùng past perfect had learned. I didn't know why I had learned. Walking up early. Sai động từ. Walking, waking. Waking up early. Learn English on morning. Sai gới từ. In the morning. Although it just was a small change, but although và but không đi cùng nhau, dùng although thôi. Although it was just a small change gives me a positive change. Câu đang nói về quá khứ nên dùng gave hoặc brought. It brought a positive change. Từ vựng bạn đã dùng đúng. Daily routine, adjust, get used to, positive change. Rất tốt. Hãy tiếp tục dùng lại các từ cụm này trong bài viết khác. Bạn muốn mình đưa cho bạn một đề bài tương tự nữa để tiếp tục luyện không? Mình sẽ cung cấp dàn ý, gợi ý từ vựng như trước nhé. Okay, there was a big change when in my life, in my daily life, in my daily life, when I started, when I started learning English. Since I started thinking about English, I didn't know why I had learned it so many times. I didn't know why I had learned English so many times, but still couldn't use it. So I started walking up early. So I started walking up early and spent about 1 hour learning English. In the morning. It was difficult to follow a routine at first. This was difficult to follow the routine at first, but
but I eventually got used to it. But I eventually got used to it. Uh, Looking back, I think it was a good change. I think it was a good change for me, although it was just no, it was just a small change. Small change. Mm, it brought it brought uh, uh, it brought a positive change, a positive effect to my life. There was a big change. There was a big change in my daily life when I started learning English. Since I started thinking about English, I didn't know why um I didn't know why I had learned English so many times, but still couldn't use it. So I started working. So I started waking up early. So I started waking up early uh, and spend about 1 hour in the morning, 1 hour to learning English in the morning. 1 hour learning English in the morning. It was this. It was difficult for me at the first. It was difficult for me to. It was difficult um, to follow a routine at first. It was difficult to follow a routine at first, but I eventually got used to it. Looking back, I think it's a good change for me. It was looking back, I think it was a good change for me. It was a good change for me. Although although it was just a small change. It was just a small change, but although it was just a small change, it brought a positive effect to my life. It brought a positive effect to my life. Bring it brought a positive effect to my life. Tác động tích cực đến cuộc đời tôi. Okay. There was a big change. There was a big change of my daily life. There was a big change of my life when I started learning English. Since I started thinking about English, I didn't I didn't know I didn't know why I had learned English so many times, but I I couldn't use it. So I started learning English. I started waking up early um, and spent about 1 hour learning English, and spent about 1 hour learning English in the morning. Uh, it was it was difficult. It was difficult to follow the routine at first, but I eventually got used to it. Um, Looking back, I it was this was I think it was a good change for me. Looking back, I think it was a good change for me. Um, Although it was just a small change. Mm, but
but although it was just a bit small change, it brought positive effect to my life. Ok, ít ra thì cũng viết được đoạn văn, như vậy là tốt rồi. Ok, okay, we stop here. Thanks for watching and see you in the next videos. Mình sẽ dừng tại đây. Cảm ơn các bạn vì đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.